Phùng Thiệu Phong nói lý do yêu Triệu Lệ Dĩnh từ nụ cười ngọt ngào lần đầu gặp cô ấy. Theo báo chí Đài Loan đưa tin, nghệ sĩ Phùng Thiệu Phong đã tuyên bố kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh vào tháng 10. Vì họ đã cố gắng che giấu mối quan hệ của mình trước đó nên nhiều người hâm mộ đã rất ngạc nhiên khi tin vui được công bố. Gần đây anh đã được giới truyền thông phỏng vấn và bị đối phương hỏi thẳng. Thật ra, rất nhiều người trong chúng tôi không ngờ rằng ngài Triệu lại đi cùng anh. Khi nói về lý do đến với Triệu Lệ Dĩnh, người kém anh 9 tuổi, anh cười ngọt ngào và miêu tả rằng có chút giống Minh Lan và chú Hai Cố. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng bí mật hẹn hò và hợp tác trong bộ phim Minh Lan truyện. Bạn có biết không? Khi họ đang quay vở kịch Minh Lan truyện, thực ra họ đã yêu nhau rồi. Trong vở kịch, Phùng Thiệu Phong và một hầu tước. Trên thực tế, anh đã có gia đình. Nhưng lại không ngờ bị Thánh Minh Lan về Triệu Lệ Dĩnh hấp dẫn, cuối cùng thành công chinh phục mỹ nhân. Ngoài đời, hai người cách nhau 9 tuổi và khi tin đồn đầu tiên xuất hiện, người hâm mộ không tin. Về vấn đề này, gần đây giới truyền thông đã phỏng vấn Phùng Thiệu Phong và anh thẳng thắn nói, Minh Lan không bao giờ nghĩ rằng cô ấy sẽ kết hôn với chú Hai Cố. Thực ra, nhiều người trong chúng tôi không ngờ rằng cô Triệu sẽ ở bên anh. Tại sao hai người lại đến với nhau? Phùng Thiệu Phong đáp, giống như Minh Lan và chú Hai Cố. Khi được hỏi liệu họ có sẽ bị thu hút bởi nhau hay không, anh ấy mỉm cười ngọt ngào và đồng ý, có thể. Anh ấy ngay lập tức tỏa sáng rực rỡ. Nói về cuộc sống hôn nhân. Phùng Thiệu Phong không khỏi mỉm cười hạnh phúc mình và không quan trọng cách sống, nhưng giờ đây anh đã bắt đầu học cách cân bằng giữa cuộc sống và công việc. Khá tốt. Tôi có cuộc sống riêng, bao gồm cả gia đình. Hiện tại anh và Triệu Lệ Dĩnh đều đang trong thời gian nghỉ ngơi, nhưng họ không có kế hoạch đặc biệt nào. Có lẽ họ có thể đi du lịch bất cứ lúc nào, hoặc mang theo một kịch bản hay khi họ tình cờ đọc được. Cuộc sống thoải mái hơn. Đừng tưởng tượng và lên kế hoạch quá nhiều. Phùng Thiệu Phong đã xem bộ phim mới Rau To Fire của vợ của Triệu Lệ Dĩnh và vẫn khen ngợi khả năng diễn xuất tuyệt vời của cô sau khi họ ly hôn. Tác phẩm mới Rau To Fire của Triệu Lệ Dĩnh sắp ra mắt, chuyện tình cảm của cô với chồng của Phùng Thiệu Phong lại trở thành chủ đề bàn tán. Trong thế giới kỳ lạ của ngành giải trí, cuộc sống riêng tư của mỗi ngôi sao giống như một bộ phim truyền hình dài tập, và hành trình là một chương rất được mong đợi trong đó. Mới đây, với việc tung ra trailer gây sốc cho tác phẩm mới Rau To Fire của Triệu Lệ Dĩnh, khả năng diễn xuất của nữ tướng này một lần nữa nhận được sự khen ngợi rộng rãi. Đồng thời cũng khiến cư dân mạng liên tưởng đến quá khứ của cô với Phùng Thiệu Phong. Rau To Fire là một kiệt tác nữa của Triệu Lệ Dĩnh trong năm 2024. Đoạn giới thiệu hé lộ bầu không khí hát cô mạnh mẽ. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Hồng Dĩnh, một người mẹ dấn thân vào hành trình khó khăn để tìm kiếm và trả thù sau khi mất con. Ánh mắt cô kiên định và đau thương, bộc lộ tình mẫu tử vô tận trong sự quyết tâm của cô, khiến người ta phải ấn tượng bởi khả năng diễn xuất của cô. Bộ phim sắp ra mắt này chắc chắn sẽ tiếp thêm động lực cho sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và khiến khán giả tràn đầy kỳ vọng vào tương lai của cô. Tuy nhiên, tới lửa lên sóng, cư dân mạng đã nghĩ ngay đến Phùng Thiệu Phong. Chồng cũ từng bước vào hôn trường cùng Triệu Lệ Dĩnh dường như đã dần khuất bóng khỏi tầm mắt mọi người sau khi ly hôn. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã cho ra đời hết tác phẩm này đến tác phẩm khác, khiến mọi người phải thở dài trước khí thế bá đạo của cô. Sự tương phản rõ rệt này khiến cư dân mạng tò mò về tình cảm của Phùng Thiệu Phong. Khi đó, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau trên phim Trường Tôn Ngộ 03. Cuộc gặp gỡ đầu tiên của họ đầy kịch tính. Phùng Thiệu Phong chào Triệu Lệ Dĩnh theo phong thái lịch thiệp. Nhưng không ngờ câu trả lời anh nhận được lại là đừng gọi tôi là cô Triệu, anh là tiền bối, tôi là hậu bối. Câu nói này khiến Phùng Thiệu Phong sững sờ tại chỗ, lẩm bẩm. Nhất cử nhất động của Triệu Tiểu Đao đều là đòn chí mạng, phá vỡ sự ngại ngùng khi dành nhiều thời gian bên nhau hơn và trở thành bạn tốt của nhau.
Trong quá trình quay gây Tôn Ngộ không 3, Phùng Thiệu Phong thường xuyên khiến người ta kinh ngạc trước sự chăm chỉ và tài năng của Triệu Lệ Dĩnh. Anh phát hiện ra rằng có lý do tại sao cô gái này lại diễn xuất giỏi đến vậy. Mỗi ánh nhìn và cử chỉ của cô đều đầy sự chân thật và hấp dẫn. Triệu Lệ Dĩnh cũng nảy sinh tình cảm sâu sắc với Phùng Thiệu Phong, mối quan hệ của họ dần trở nên nồng ấm hơn khi họ dành nhiều thời gian bên nhau hơn. Tuy nhiên, thời gian tốt đẹp đó không kéo dài được lâu và cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc bằng ly hôn. Có tin đồn rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong rất khinh thường Triệu Lệ Dĩnh xuất thân ở nông thôn. Điều này dẫn đến căng thẳng giữa mẹ chồng và nàng dâu. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong với tư cách là một người con trai và một người chồng, đã không thể điều chỉnh hiệu quả mối quan hệ giữa hai bên đổ vỡ của cuộc hôn nhân. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong nhìn gia đình tan vỡ của mình, trong lòng tràn ngập cảm giác tội lỗi và hối hận. Hiện nay, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng thành công và cô cho ra đời nhiều tác phẩm xuất sắc. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong lại có vẻ hơi cô đơn và xuất hiện trước mọi ống kính máy quay với cuộc sống đầy thăng trầm. Mỗi khi nhìn thấy tác phẩm mới của Triệu Lệ Dĩnh được ra mắt, trong lòng anh lại cảm thấy một cảm xúc phức tạp. Anh không biết Triệu Lệ Dĩnh có còn nhớ chuyện cũ hay không, cũng không biết cô có còn cơ hội bù đắp lại những tiếc nuối trong quá khứ hay không. Tuy nhiên, bất kể quá khứ có thế nào thì cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh được giá trị của mình bằng sự kiên trì và tài năng. Trong khi Phùng Thiệu Phong cũng đang nỗ lực tìm kiếm hướng đi riêng cho mình. Có lẽ một ngày hai người sẽ có thể đối mặt với nhau bằng thái độ trưởng thành và lý trí hơn và trở thành bạn bè hoặc đối tác thực sự. Bộ phim sắp ra mắt Erotophile chắc chắn sẽ tiếp thêm động lực cho sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Và Phùng Thiệu Phong, người bạn diễn cũ của cô, cũng sẽ lặng lẽ theo dõi màn biểu diễn của cô ở một góc nào đó. Bất kể tương lai của hai người ra sao, chúng tôi hy vọng rằng họ có thể ngày càng tiến bộ hơn và sử dụng tài năng cùng sự chăm chỉ của mình để mang đến nhiều tác phẩm tuyệt vời hơn nữa cho khán giả. Đồng thời, chúng tôi cũng hy vọng Ethereal có thể trở thành đỉnh cao tiếp theo trong sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Chúng ta hãy cùng chờ đợi màn trình diễn tuyệt vời của cô ấy nhé. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh yêu nhau trên phim trường và ly hôn trước khi cuối cùng hợp tác trong một bộ phim truyền hình. Hôm nay chúng ta sẽ nói về bộ phim này được phát hành vào năm 2018. Phim có sự tham gia của Phùng Thiệu Phong trong vai Cố Đình Giả và Triệu Lệ Dĩnh trong vai Thịnh Minh Lan. Bộ phim được mọi người yêu thích khi phát sóng và đã giành được giải phim truyền hình xuất sắc tại giải thưởng truyền hình Kim Ưng lần thứ 30 của Trung Quốc. Trang phục và đạo cụ trong suốt vở kịch đều tuyệt vời, và kỹ năng diễn xuất của các diễn viên thì tuyệt vời. Đây là một tác phẩm hay hiếm có. Cùng năm đó, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh kết hôn. Họ đã từng hợp tác với nhau nhiều lần trước đó và yêu nhau vì bộ phim đó. Tuy nhiên, họ đã ly hôn sau 3 năm chung sống và có một con trai. Nguyên nhân ly hôn cũng gây ra nhiều đồn đoán và có nhiều ý kiến khác nhau. Bây giờ xem lại bộ phim này không khỏi khiến người ta thở dài. Cốt truyện kể về câu chuyện của Minh Lan. 6 cô, nhưng phải chịu cảnh khó khăn vì sự đối xử tàn nhẫn của mẹ kế, sự khó khăn của chị gái, sự thờ ơ của cha và cái chết của mẹ. Cô được nuôi dưỡng dưới cái tên của bà ngoại từ khi còn nhỏ và được bà ngoại coi như báu vật. Bà đã dạy cô cách cư xử trên đời. Vì thế, cô đã che giấu trí thông minh của mình, chôn vùi sự sắc sảo và lớn lên trong nghịch cảnh với sự sỉ nhục. Ba chị em nhà họ Thịnh đã qua lễ trưởng thành nhưng vẫn chưa kết hôn nên mỗi người đều có suy nghĩ riêng. Tuy nhiên, chắc chắn sẽ có những chàng trai trẻ mà họ thích đến để cầu hôn, hy vọng tìm được một nửa phù hợp với mình. Minh Lan được thiếu gia, do Chu Nhất Long thủ vai, của Phủ Tề Công vô cùng yêu mến. Nhưng chàng trai này lại yêu Phi Tần và nàng không muốn kết hôn. Cô ấy không thể cưỡng lại lời nói của công chúa. Mặc dù bà biết con trai, nhưng bà lại không thích cô ấy.
Một cô gái sinh ra ngoài giá thú và không được người khác sủng ái thì đừng bao giờ nghĩ đến chuyện gả vào phủ Tề Công. Vì vậy, bà buộc con trai mình phải thừa nhận ba chị em nhà họ Thịnh là chị em ruột của mình, để ngăn cản họ muốn gả vào phủ Tề Công. Cậu chủ trẻ tuổi từ nhỏ chưa từng trải qua chuyện lớn gì. Mọi việc đều bị mẹ quản lý. Mặc dù rất miễn cưỡng, anh vẫn không thể chống lại sự áp bức của mẹ mình và phải thỏa hiệp. Và thế là một mối quan hệ đẹp đẽ đã kết thúc. Để tránh cho đứa cháu gái quý giá Minh Lan phải chịu cảnh bị bắt nạt và làm nhục như thế này, bà nội đã thề sẽ tìm cho Minh Lan một cuộc hôn nhân tốt để cô không còn phải sống cuộc sống phụ thuộc vào ý muốn của người khác nữa. Dưới sự đàn áp này, Minh Lan vẫn giữ được sự tự chủ và mạnh mẽ. Trong quá trình này, ai của phủ Ninh Viễn Hầu. Cố Đình Giả do Phùng Thiệu Phong thủ vai, là nhị công tử của Ninh Viễn Hầu phủ, bề ngoài có vẻ phóng túng, bất lương, bất hiếu, luôn thích gây chuyện, nhưng thực chất là người đàn ông rất tốt bụng, tài giỏi, có năng lực, dám hành động và chịu trách nhiệm. Cố Đình Giả vừa giúp Minh Lan vừa đối xử tệ với cô. Anh đã nhìn thấy sự thông minh và sắc sảo ẩn sau vẻ ngoài dịu dàng của Minh Lan, cũng như sự mong manh và cô đơn trong tính cách mạnh mẽ của cô, nên anh vô cùng bị cô thu hút. Ngược lại, Minh Lan vẫn chưa hiểu rõ Cố Đình Giả là người như thế nào, ngược lại còn rất tò mò về anh ta. Tòa án đang thay đổi. Với sự ủng hộ của Cố Đình Nghiệp, một thành viên của chi tộc họ Triệu là Tông đã được phong làm thái tử. Cố Đình Nghiệp cầm chiếu chỉ đánh tan quân phản loạn, sau đó ủng hộ Tân Hoàng. Chàng trai bảnh bao vốn nổi tiếng là một chàng trai phóng đãng, ngang ngược lại trở thành vị quan đầu tiên của triều đại mới, Minh Lan cũng thay đổi cách nhìn về anh. Để cưới được Minh Lan, Cố Đình Giả đã dùng một chút thủ đoạn để cưới Minh Lan, sau khi kết hôn, Minh Lan cũng hiểu rõ hơn về Cố Đình Giả. Sau khi kết hôn, Minh Lan tiếp quản việc gia đình, chỉnh đốn phủ, bài trừ quan lại tham nhũng, phản đồ, hai vợ chồng giải quyết hiểu lầm, xây dựng mối quan hệ sâu sắc. Cuối cùng, Minh Lan đã cùng chồng giúp vị vua thông thái này củng cố quyền lực và hai người cũng sống một cuộc sống hạnh phúc. Mặc dù bộ phim có kết thúc có hậu, nhưng thực tế họ đã chia tay nhau ngoài đời. Mặc dù họ đã chia tay trong hòa bình và cùng nhau nuôi dạy con cái nhưng chắc chắn đây là điều đáng tiếc cho người hâm mộ của họ. Nhưng chúng ta không nên bình luận quá nhiều về chuyện gia đình của người với họ bằng thái độ bình thường. Rốt cuộc, bạn vẫn phải sống cuộc sống của riêng mình, phải không?